Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Đã từng có câu phong ba bão táp không bằng ngữ pháp Việt Nam. Các bạn có phủ nhận điều này hay không? Việt Nam vốn dĩ được cấu tạo bởi sự đẹp đẽ đặc trưng của ba ngôn ngữ vùng miền khác nhau, miền Bắc, miền Trung, miền Nam. Và xoay quanh đó là những câu chuyện khá thú vị khi người dân ba miền có dịp đàm đạo với nhau. Giờ thì mời các bạn nghe một đoạn hội thoại. Đố các bạn biết đó là tiếng của vùng nào? Hãy comment ngay dưới video đáp án của bạn nhé. Và sau đó các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay điểm qua 5 vùng miền có chất giọng khó nghe nhất Việt Nam. 5. Người Huế. Mỗi vùng miền đều có tiếng nói riêng, là cánh cửa mở ra cho sắc thái văn hóa cho cả cộng đồng xã hội trên cùng một xứ sở. Tiếng nói riêng ấy chính là chất giọng khác nhau của mỗi vùng miền. Tiếng Huế cũng như vậy, chất giọng giàu nhạc điệu tiếng ngữ đặc trưng, khó lẫn với vùng miền nào của đất nước. Người bạn đời gốc Bắc của nhà văn Túy Hồng đã có lần phát biểu cảm nghĩ về tiếng Huế như sau: người Huế nói chuyện với nhau bằng ngoại ngữ Huế, người Nam, người Bắc đứng ở ngoài nghe, không làm sao chen vào được một câu. Mới nghe qua, tưởng như đùa, nhưng đem đối chiếu với kinh nghiệm thực tế qua giao tiếp, thì quả nhiên ý kiến ấy không phải là không có lý, tuy hơi cường điệu một chút. Chắc quá cái thái đồ thế. Mượn tiền họ thì tài lắm, biết trèn à. Ai trong người Huế trên bước đường tha hương lại không một lần gây bối rối cho người đồng hương khác xứ khi đối thoại với rạc giọng song hương. Người Huế thích giấu nặng nên gần như từ nào cũng ráng nhét giấu nặng vào hết. Dạ, môn em lo lắng nhất khi em làm bài rất tốt, còn những môn còn lại em không lo lắng lắm khi em làm được gì ấy. Thì năm nay thì vừa sức với các bạn nhưng nó quá sức với em. Người Huế nói chuyện bình thường đã khó nghe, nhưng khi chửi nhau thì có thể khiến người vùng khác phải bó tay toàn tập. Mày nói nhiều ơi, mày nói nhiều á, rắn cũng nói nhiều, nhắc kỹ, rắn là có nhiều của thầy trắng tao đấy, cô khai báo, tự làm đẹp đi bóng mình đi cổ, tao đi, nóng tự động, tự động, Và nếu bạn nào đã xem YouTuber Huy Lê sẽ biết giọng Huế khó nghe như thế nào nhé. Xin chào tất cả các bạn, mình là Huy Lê. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một trải nghiệm cực kỳ mới ở với nhau sông Hương. 4. Người Quảng. Bạn nào đã xem 20 khó của Trường Giang chắc hẳn sẽ biết được vì sao tiếng của người Quảng bao gồm hai tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi được admin xếp vào danh sách hôm nay. Đây là hai tỉnh ở miền Trung nổi tiếng với cảnh đẹp thiên nhiên, núi non hùng vĩ và những món ăn tươi ngon bậc nhất. Tuy nhiên, do nhiều yếu tố về thổ ngữ và thổ âm nên giọng Quảng rất đặc trưng với hàng loạt từ ngữ địa phương mới lạ, khác hẳn so với hệ thống từ ngữ phổ thông. Nhưng chính điều đó đã làm nên nét độc đáo, đặc trưng riêng của con người xứ Quảng. Mặc dù là đối với các vùng miền khác, bạn sẽ phải hỏi đi hỏi lại để biết người xứ Quảng nói gì. Công lô một cuốn thế đấy mẹ nhớ con dâu. Mà lòn ghé ông Thâu đi buôn lạng lội dễ giờ dầm mưa đi không. Là sáng này tôi về cha tôi mới đi mình ròn về. Có ngõ sân đâm đúng á. Cha mới yên vô mà ăn. Rồi là toàn là cha tôi mới vô giờ ngõ sân đâm ra. Bạn đã đến Quảng Ngãi chưa? Nhớ là nếu đi đến tỉnh này, bạn đừng để mình bị lạc đường nhé. Vì khi bạn được người Quảng Ngãi chỉ đường, mặc dù là bao hướng dẫn nhiệt tình, nhưng bạn sẽ phải rất vất vả trong việc phiên dịch. Quẹt phở sang đó, quẹt chớ đừng lên mơ sang cái đi thẳng thanh on. Thanh on gặp con bà xá, tập quá bà xá đó, cứ đi thẳng tập quá bà xá. Thằng hỏi bà xá hỏi đừng thanh on đi đầu, sang chạy thẳng có cán thôi. Gặp Phật giang rồi đang hét, Phật giang á, còn hai này, đi thẳng lên đó, giờ còn đang học về giang. Giờ thì bạn hãy comment cho mọi người biết bạn nghe được họ nói những gì. 3. Hà Tĩnh. Một trong những tiếng địa phương khó nghe nhất Việt Nam không thể bỏ qua đó là giọng Hà Tĩnh. Rất nhiều người Hà Tĩnh khi mới ra Bắc vào Nam, nhất là ra Hà Nội hay vào thành phố Hồ Chí Minh để học tập hoặc lập nghiệp, thường ngượng ngùng, lúng túng trong giao tiếp bởi cái tiếng Hà Tĩnh nghe buồn cười đáo để. Nhất là khi họ nói đặc sệt tiếng Hà Tĩnh thì chắc rằng người nghe sẽ phải ngớ ra cứ như nghe một thứ ngôn ngữ không phải là tiếng Việt vậy. Nắng cái áo đi xuống đi hè. Thôi mình dắt con chú ra đâu nghĩ nè. Phân tích không? Cái hè cái gì. Một ví dụ rất điển hình khi người phụ nữ gọi chồng về ăn cơm. Lô, bố ở đâu? Bên cơm đây. Gấp về nhánh cái xoàn ra đó rồi cả nhà đang ngồi đợi nhá. Level khó nghe cao nhất của giọng Hà Tĩnh là đây. Bạn sẽ nấu ra được món gì khi đầu bếp hướng dẫn là người Hà Tĩnh chính hiệu? Từ khi muốn nấu ăn thì rửa đúng đòi bát ngấm từ chưa bật quá. Trong lúc chờ sơn đừng lọt từ vỡ từ cơn sơn lọt xong rồi thì đổ ra cất cái nạc thôi mà mình nước dùng. Bắt nồi nạc cho tìm môi trắng với giấm, rót cắt từng khúc ra rí cho vô rồi nạc cho xanh nóng lên để đổ mơ vô này, tỏi vô thì bật hút mùi lên có ý như cả nhà rồi này. Các bạn nữ của chúng ta có bạn nào làm dâu Hà Tĩnh không?
Hãy chia sẻ với mọi người xem bạn đã làm sai những việc gì khi không nghe rõ lời dặn của mẹ chồng. Thì nữa là quẹt cái cưới ngoài á, rồi rửa đồi ngoài thấy. Mày đi cắt cỏ cho chú cái nhá. Vừa nên là mình quẹt cái chi rửa. Kiếm đi quẹt cưới ngoài thế, chứ cái nhà mày quẹt rồi mày quẹt lạiมันcái chi được biết ra. Vừa trời ơi, chị. Ta đi rồi màu muốn đôi mà thằng nặng trượt trời á con đấy. Sức chám đào cái trục đá không rồi chứ. Cái màu đấy đi, cái màu là cái bụng cái nón đấy đi. 2. Bình Định, Phú Yên. Nếu ai đó từ những vùng quê khác có dịp đặt chân lên miền quê Bình Định, Phú Yên, có lẽ ấn tượng ban đầu ắt hẳn không phải là những cảnh đẹp nên thơ, còn hoang sơ hay những cánh đồng trù phú xanh tươi, mà bởi cách nói chuyện rất quê, rất ngây thơ và rất nậu của người dân nơi đây. Tôi nói dài không biết nậu có hiếu gì nữa không chứ. Thương chi cho uổng công tình, nậu về xứ Nậu bỏ mình bơ vơ. Người Bình Định, Phú Yên được gọi là người xứ Nậu, hẳn nhiên là vì đại từ danh xưng Nậu, nghĩa là bọn họ, người ta đã trở nên quá phổ biến với chất giọng nặng, thô ráp, nhưng chân thật không lẫn vào đâu được. Ngôn ngữ của người xứ Nậu có rất nhiều từ, nhiều câu rất độc đáo, đã trở thành phương ngữ xứ Nậu. Chẳng hạn, Nậu, dãy ngang, dãy á, dãy na, chu cha. Với đặc trưng ngữ âm của vùng Nam Trung Bộ, người Bình Định, Phú Yên không phân biệt rạch ròi cách phát âm dấu hỏi và dấu ngã. Trong cái lúc anh làm việc anh nấu rồi, đừng có bao giờ tới làm phiền á, người ta nhìn vô rồi người ta đánh giá anh đào xeo. Không biết ở Quy Quơ mấy bạn ơi, xe khách nó chạy sao chứ Quy Quơ mình để cho rầu cái đang ngu nghe không? Khi Bình Định hát: Anh biết em mơ trà sữa, hôm nay em để uống chưa? Cứ đỡ đó anh đi mua ở cái quán công tre hôm. Tôi là quen giữa đám đông, khi một mình thì lại không. Cố tỏ ra là mình ổn nhưng sâu bên trong nước Bắc là biển rộng. Người lẽ ơi, xin hãy cho tôi mượn bờ vai. Gục đầu gục nghe vì mỏi mệt quá. Người lẽ ơi. Khi Bình Định chửi nhau: Vô quán đã ngầu ghép là làm ơn lịch sự, giữ lịch sự cho mọi người ngồi xung quanh chút hay chứ. Trời quơ cái thở loại gì mà kỳ cục vậy. Nãy giờ chị nói chị có ảnh hưởng gì tới em không? Trời quơ không ảnh hưởng tôi điên hay sao mà tôi quay qua tôi nói bàn chi. Nếu các bạn muốn biết giọng Bình Định rạch phát âm như thế nào, bạn có thể tham khảo kênh YouTube của TXT, Tiếng Sinh Trai và Tiếng Black. Đây là các YouTuber Bình Định chính hiệu. 1. Nghệ An. Cuối cùng trong danh sách 5 tiếng địa phương khó nghe nhất chẳng đâu khác chính là giọng Nghệ An. Đã từng có câu phong ba bão táp không bằng ngữ pháp Nghệ An. Hãy comment ngay và liền cảm giác lần đầu tiên bạn nghe người Nghệ An nói chuyện ra sao. Sự thật là tiếng Nghệ vốn đã trọ trệ, khó nghe, nhưng với tiếng của người dân xã Nghi Đức, thành phố Vinh của Nghệ An thì nhiều người chỉ biết nghe chứ rất khó hiểu. Chết ơi về ăn cơm, nghĩa là chết ơi về ăn cơm, hay chéo ơi đeo ren đó. Cháu ơi đâu như thế nào đó. Ren mỉa lại phô rứa. Sao mẹ lại nói thế? Tai mi bả ren rứa. Tay mày bị sao vậy? Đó là một số ít những phát âm của người Nghi Đức khi nói chuyện với nhau. Quần nọc thôi, không hâm chùm nọc thôi, cái trường ráng không có đến nồi muốn đâu, đâu còn mình nọc thôi đâu, không sao mà, không thích mấy cái cốc thích. What? Còn câu chuyện mà những thanh niên này nói với nhau chắc chắn có tính bảo mật rất cao, bởi những người ở các vùng miền khác khó mà hiểu họ đang nói gì. Những đoạn nói nhanh, em Minh cứ tưởng đang nghe tiếng Thái hay tiếng Lào cơ. Anh nói thật với mê chú Lý Nạp, chỉ mà bữa trước anh mới mua một con đìm, một chiếc đờ đìm đi được tung đi lên. Thằng Tam Hải là run bật ra ngã lên chuồng cho cây gần nhà cả cây gần chuồng này dài mét hai muốn đem ra đây có thằng đi mẹ nó cầm đầu nó rết tàu hai thằng chém nhau một hồi máu nhòe thật sự là một hồi là thôi mày im mãi à mồm đi. Sau khi nghe họ nói, chắc các bạn cũng như em Minh đều nghĩ rằng họ đang nói tiếng Anh hoặc tiếng dân tộc với nhau. Chính vì vậy mà những người ở vùng khác đến đây, khi nghe người dân bản địa nói chuyện, hầu như tất cả mọi người đều mắt tròn mắt dẹt với giọng nói cực khó nghe của vùng đất Nghệ An. Thế nhưng cách phát âm vừa lạ, vừa khó hiểu ở đây thực sự rất thú vị. Nhiều người ví von, xã ven đô này có giọng nói lạ nhất Việt Nam. Các bạn có thấy thế không? Hãy comment cho chúng tôi biết tiếng địa phương nào làm bạn cảm thấy khó nghe nhất. Nếu còn đề cử nào khác, bạn hãy để lại trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.